Thậm chí ta chưa từng để ý đến đâu là lúc giao mùa, khi nào trời sẽ mưa. Từ khi ta rời xa kinh thành Kapilavatthu, rong ruổi trên con đường tìm cầu sự giải thoát, thời gian cũng đã trôi qua 3 năm rồi. Cuộc sống khổ hạnh khiến ta hiểu rõ hơn, nói cách chân lý vẫn còn rất xa. Ta đã tìm ra câu trả lời chưa? Có thể là không hề có đáp án. Cảm giác thất bại khiến ta càng hoang mang. Lạc quan và bi quan đều cần phải khắc phục. Ta nhận ra kho báu đã có sẵn nơi sâu thẳm của nội tâm mình. Câu trả lời ở gần ngay trước mắt thôi. Ngài muốn biết điều gì? Làm sao để giải thoát? Ngâm mình vào nước, rồi làm cho khô, làm tan chảy nó, chiến thắng dục vọng của thể xác. Điều này có thể hay sao? Ngài là một sắc đế lị. Ngài sinh ra trong gia đình vua chúa. Sao Ngài lại biết điều đó? Trên vai Ngài vẫn còn vết hằn của cung tên. Thầy của chúng tôi cũng giống như Ngài, xuất thân từ dòng vua chúa. Lúc 30 tuổi, Ngài lập chí cầu giải thoát. Tên tục của Ngài là Vajramana. Nhưng vì Ngài tu khổ hạnh và tìm cầu nên được xưng tụng là Mahavira. Trong 12 năm, Ngài đã quên đi thể xác của mình, kiềm chế sự dục vọng, cuối cùng đạt đến tịch tịnh và sự vững chãi. Ngài ấy đã phát hiện ra điều gì? Ngài ấy hiểu được rằng tự ngã là vĩnh hằng, và con người thì không thể chống lại thời gian. Còn Ngài nếu đeo đuổi theo thời gian thì tất cả sẽ rối tung. Tự ngã cần phải giải thoát khỏi sự trói buộc của nghiệp lực luân hồi. Ngài phải hiểu rằng chân lý cao tột chính là phi bạo lực. Không nên móng khởi ý nghĩ nào khác. Mỗi người nhất định đều phải thực hành chánh đạo, ngăn chặn hành động xấu ác, dứt bỏ sự dục vọng của bản thân. Phải luôn tu hành khổ hạnh nghiêm khắc, hiểu được khổ vui đều là ảo tưởng trên trần đời. Không cho thể xác đắm chìm vào việc ác, như vậy thì sẽ trở nên vững chãi. Cơ thể và tâm trí sẽ được giải thoát ra khỏi sự dục vọng. Không phải. Chân lý không phải ở đây. Chân lý không nằm ở đây, không nằm ở kia. Chúng ta cứ thực hành theo con đường này thì mọi mục đích của chúng ta đều sẽ đạt được thôi. Tôi đã từng thực tập qua nhiều đường tu, mà con đường này ngày càng cách xa tôi. Ngài dạy tôi hiểu được nhiều điều. Tôi cảm thấy vô cùng cảm kích Ngài. Tôi rất cảm kích Ngài. Khúc củi đã bị ướt thì không thể đốt cháy được. Ngài nói rất là đúng. Trong rừng khổ hạnh này, trải nghiệm của Ngài Mahavira đã cho tôi tìm ra một phương hướng mới.
Ngài có phải là thần linh chăng? Ta chỉ là một người bình thường thôi. Ngài muốn uống nước không? Ngài uống thêm nữa nhé. Thôi. Dạ thưa ngài, xin ngài đợi một lát. Xin ngài nhận sự cúng dường của con. Ta là một sa môn. Đã từ lâu rồi ta không dùng đến những thứ này nữa. Ta rất xin lỗi. Vậy ngài ăn uống như thế nào? Một ngày một bữa, ăn cây cỏ và những thứ quả từ trên cây rụng xuống. Xin hỏi quý danh ngài là gì? Siddhartha. Siddhartha. Con nguyện cầu bao nhiêu năm mong gặp được thần linh. Hôm nay con đã được thỏa nguyện. Chị ơi, chị đang tìm ai hả? Chị đang chờ vị khổ hạnh ấy hả? 3 hôm rồi ngài ấy không ra khỏi động. Nếu ngài ấy tiếp tục hành hạ bản thân thì ngài ấy sẽ không cầm cự được lâu đâu em. Phải có người giúp đỡ ngài ấy mới được. Biết có người nào giúp đỡ, bây giờ chúng ta phải băng rừng để trở về làng rồi. Thần linh ơi, ngài ấy vì thành tựu chí nguyện mà tu hành khổ hạnh nghiêm khắc như vậy. Cầu xin ngài nhất định phải che chở cho ngài ấy, giúp cho ngài ấy thành tựu được nguyện vọng. Có phải các ngài là sa môn không? Sao các ngài phải đi qua khu rừng này để đến chỗ chúng con đây? Chúng tôi đang đi tìm một người. Một vị sa môn như các ngài phải không? Ngài ấy xuất sắc hơn chúng tôi nhiều. Ở trong động núi kia kìa, ngài ấy có phải là vị sa môn tu khổ hạnh ấy không? Đúng rồi, khoảng độ 30 tuổi. Cô đã gặp ngài ấy rồi à? Dạ. Dáng người cao to, đôi mắt rất sáng, trầm tĩnh mà khôi ngô. Tên ngài ấy là gì? Siddhartha. Phải, chính là ngài Siddhartha mà chúng tôi đang đi tìm đây. Xin cảm ơn. Là con xin cảm ơn các ngài chứ. Con vừa cầu xin thần linh, xin thần linh cho người đến chăm sóc ngài ấy. Ngài thấy không? Vậy là các ngài đã đến đây. Cửa động có một lối mòn nhỏ, nó có thể dẫn ra bờ sông. Ngài ấy sẽ ở đó uống nước và tắm gội, ăn một ít trái cây. Ngài ấy đã 3 hôm rồi chưa ra khỏi động. Con rất lo cho ngài ấy. Ngài ấy đang tu khổ hạnh rất khắc khổ, hay là ngài ấy đang có chuyện gì không ổn rồi?
Dù sao thì bây giờ ngài có thể đi được rồi. Ngài khoan đi đã, con muốn nhờ ngài một việc. Ngài có thể mang một ít trái cây này đến cho ngài ấy được không? Dĩ nhiên là được. Các ngài sẽ chăm sóc cho ngài ấy chứ? Chúng tôi đến để bái ngài ấy làm thầy, không để chuyện gì xảy ra với ngài ấy đâu. Các vị nghĩ như vậy là không thể được. Tại sao vậy Siddhartha? Người từng là thầy của tôi, mà bây giờ lại xin làm đệ tử của tôi hay sao? Đây là giai đoạn thứ 3 trong lộ trình của chúng ta. Từ thầy trò đến bạn đồng môn, rồi đến bái con làm thầy. Vepa, Asachil, Mahanam và Pradika cũng đều vì chuyện này mà đến đây. 1 tháng sau khi con ra đi, ta đã đạt được thiền định tam muội tầng thứ 8. Rồi tiếp theo ta nên làm như thế nào? Ta liền nghĩ đến con Siddhartha. Ta nói với tiên nhân Udaka rằng muốn đến bái con làm thầy. Ngài ấy rất hài lòng. Chúng ta chỉ muốn được làm đệ tử của con thôi, không còn hy vọng gì hơn. Được thôi, nhưng không phải là đệ tử, cùng một thân phận như nhau và cùng nhau tu hành. Chân lý vĩnh hằng ẩn đằng sau trò chơi của sinh mạng. Nếu như hiểu được điều này, tôi bắt đầu tìm kiếm con đường cao thượng của nhân loại. Và trong suốt cuộc hành trình này, tôi cũng đã từng dao động thoái thức. Và nhờ có một sa môn, người ấy đã khích lệ tôi và đã kể cho tôi nghe câu chuyện của Ngài Mahavira từ bỏ thể xác. Ngài Mahavira đã đi vào được cảnh giới thiền tối cao. Tôi chưa bao giờ thử qua phương pháp này. Giờ đây, tôi cũng đang tu theo phương pháp ấy. Chúng tôi và Ngài sẽ cùng tu khổ hạnh. Được. Chúng ta sẽ cùng nâng đỡ lẫn nhau, cho dù ai là người giác ngộ đầu tiên, đều sẽ giúp đỡ cho những người còn lại, tránh bớt những trắc trở trên con đường tu hành này. Đúng vậy Siddhartha, Ngài nói đúng lắm. Còn một việc nữa, tôi có gặp một thiếu nữ. Cô ấy rất lo lắng cho Ngài, đã nhờ tôi mang những trái cây này tới cho Ngài. Là cô Sujata. Trước đây đã giúp cho tôi rất là nhiều. Cô ấy lo lắng sức khỏe của Ngài sẽ không chịu nổi. Cô ấy rất lương thiện và từ bi. Mọi người hãy dùng đi. Tôi không còn ăn trái cây nữa. Siddhartha, Ngài... Giờ đây tôi chỉ uống nước để duy trì sự sống. Siddhartha, nước đi, hãy uống một chút đi, mau uống đi. Không đâu thầy ơi. Con đã ngưng uống nước rồi thưa thầy.
Berna, lúc chị gặp ngài ấy vẫn rất khỏe mà. Em nghe những người bạn của ngài ấy kể lại rằng mấy hôm nay đến nước mà ngài ấy cũng không chịu uống luôn. Thần Linh ơi, khổ hạnh khắc khe tới như vậy hả? Đến nước cũng không uống luôn. Siddhartha đã yếu lắm rồi, đi lại đều rất khó khăn. Khổ hạnh nghiêm khắc như vậy, không ai có thể làm được. Bây giờ chúng ta chỉ còn biết cầu nguyện thôi, mong cho anh ta sớm được giải thoát. Siddhartha đã đứng trước ngưỡng cửa giải thoát và chân lý. Giờ đây sự kiềm chế cực độ sẽ khiến cho ngài ấy có thể phá tung được cánh cửa ấy. Berna, người này không phải là nhà tu khổ hạnh Siddhartha sao? Lấy nước cho chị. Cái này là để cúng mà chị. Lúc ngài mới đến đây, gương mặt vô cùng rạng rỡ. Ngài đã tìm được điều gì rồi mà bây giờ hình hài ra nông nổi này? Không thể cứ tiếp tục như vậy được. Tôi muốn tìm ra con đường giải thoát. Thần Linh ơi, muốn giải thoát mà không ăn uống sao? Nhưng thân thể ngài đó sắp chết rồi, còn nói gì đến chuyện giải thoát chứ? Bỏ ăn bỏ uống, nghiêm khắc khổ hạnh khiến ta gần như mất mạng. Ta muốn chứng được chân lý cao tột thì phải cần đến thân thể này, chứ không phải để nó chịu hết mọi sự hành hạ. Bậc tiên nhân có trí tuệ nhất cũng không trả lời được câu hỏi của ta. Vậy mà cô gái Sujata hồn nhiên ấy lại cho ta thấy được câu trả lời của mình. Lời nói của con ý nghĩa rất thâm sâu. Ta đã khổ hạnh, ép sát đến độ cùng cực, nhưng mà vẫn không đạt được điều gì. Con đã đánh thức ta ra khỏi sự mê lầm ấy. Con chính là người thầy đầu tiên của ta.
Không thể nào. Ý chí của Siddhartha yếu đuối tới vậy sao? Ngày ấy bỏ tu khổ hạnh rồi à? Chúng tôi đợi ngài từ nãy tới giờ. Chuyện gì khiến ngài khóc lóc thảm thiết như vậy? Chúng ta tin tưởng ngài ấy tới vậy, thậm chí dâng cả mạng sống của mình cho ngài ấy. Vậy mà ngài ấy đã bỏ cuộc giữa đường. Có chuyện gì vậy? Siddhartha đã từ bỏ pháp tu khổ hạnh rồi. Tôi vừa mới tận mắt nhìn thấy ngài ấy đang ăn uống. Chúng ta đã tôn anh ta làm thầy và đi theo bước chân của anh ta. Vậy mà ngài ấy đã lầm đường lạc lối. Rất có thể anh ta đã nhận ra đi sai đường. Con đường của chúng ta cũng sai lầm rồi. Người khác lầm lạc, ngài cũng muốn cam chịu đọa lạc hay sao? Thầy à, chúng ta hãy tìm con đường khác thôi. Ngày hôm nay là Marika. Nếu ngày mai mà chúng ta không rời khỏi đây thì tất cả sẽ bị Siddhartha mê hoặc hết. Được, chúng ta không còn là bạn đồng tu nữa. Bây giờ tôi chỉ muốn rời khỏi Siddhartha ngay. Hoan nghênh các vị đi theo tôi. Kìa cậu bé, con mang cỏ đi đâu vậy? Con đem cho bò ăn. Xin đừng. Con là một tiện dân. Xin ngài đừng đụng vào con, nếu không ngài sẽ bị dơ bẩn đó. Không đâu, đụng vào con ta không hề bị dơ bẩn. Ta tên là Siddhartha. Còn con tên là gì? Tên con là Svastika. Ngài là một nhà tu khổ hạnh nữa. Ta muốn ngồi ở dưới gốc cây này. Con có thể trải cỏ kusa cho ngài ngồi không? Tất nhiên là được. Con có thể trải chỗ ngồi giúp ta. Ta rất vui lòng. Con mời ngài ngồi. Ta cảm ơn con nhiều lắm. Con rất ngoan, Satika. Siddhartha, chúng tôi đến đây để từ biệt ngài. Con đường đi của chúng ta đã khác nhau rồi. Thầy đến với con trong giai đoạn mà con gian nan nhất. Bây giờ sao thầy lại muốn ra đi? Chính là vì ngài Siddhartha à. Người học trò mà ta từng dạy dỗ, còn xem như là bạn đồng tu và tôn sùng như một bậc thầy, giờ đã thay đổi rồi. Trong suốt cuộc đời của một con người, nó luôn luôn không ngừng đổi thay. Từ lúc thơ bé mới vừa chào đời cho đến lúc lớn lên thành thiếu niên. Rồi từ khi thiếu niên bước đến tuổi già. Đó chính là quy luật của tự nhiên. Vậy thì chúng ta và tự nhiên có gì khác nhau đâu kia chứ? Tự nhiên ảnh hưởng đến chúng ta từ trong ra ngoài. Lời thệ nguyện giá trị biết bao. Vậy mà nay ngài lại buông lung đọa lạc như vậy. Điều này khiến chúng tôi vô cùng đau lòng, ngài hiểu không? Ngài đã lầm đường lạc lối rồi. Con ý thức được rằng mình đã đi sai con đường. Ngài đã mất hết dũng khí rồi sao? Nếu còn tham luyến chìm đắm trong luân hồi của thế gian, vậy sao ngài lại phải rời xa gia đình? Tại sao phải rời xa Yasodhara, bỏ rơi con của mình không nuôi dưỡng chăm sóc? Đã quyết định tìm đường giải thoát khỏi luân hồi sinh tử. 6 năm gian khổ kiếm tìm, chỉ cầu mong chứng được đạo quả.
Chẳng lẽ ngài đã chán nản rồi hay sao? Đừng vội buông bỏ mục tiêu của mình như vậy. Đừng để sự cố gắng của ngài trở thành vô nghĩa. Thầy à, chúng ta vận dụng trí tuệ, thực hành đủ các phương pháp khổ hạnh để tìm cầu chánh đạo. Nếu con đường này phía trước mịt mờ thì việc buông bỏ nó là điều mà chúng ta cần phải làm. Sinh mạng cũng giống như một dòng sông. Nếu dòng nước đó bị ngưng động thì đó là dòng nước chết. Con tranh đấu với sinh mạng, nhưng mà đến cuối cùng con cũng đã thất bại. Con không thể nào là một ngọn cỏ yếu mềm phất phơ theo gió được, thưa thầy. Lại không thể nhổ tận gốc rễ của nó. Con xin bảo đảm với thầy, con quyết sẽ lấy đó làm mục tiêu của mình. Dạ thưa thầy, nhất định con sẽ vì nhân loại để tìm ra con đường giải thoát. Và đến lúc ấy, con sẽ trở về truyền đạt nó lại cho thầy. Hẹn ngày sau chúng ta sẽ gặp lại nhau.